chào các bạn đã đến với kênh Kỹ năng Tân học. Hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn một cái cách hướng dẫn tối ưu cái bảng công cụ NVDA Control Panel quản lý 3D setting chi tiết nhất cho cái card đồ họa RTX 4060 Ti. Và cái tác dụng tinh chỉnh quản lý cái chi tiết này nó là tăng cái FPS, giảm giật lắc và tối ưu cái chất lượng đồ họa. Và nó tận dụng tối đa sức mạnh cho cái card đồ họa RTX 4060 Ti. Và nó cải thiện trải nghiệm chơi game và thiết kế đồ họa và làm video chuyên nghiệp nhất. Và cái này nó áp dụng cho cái game FPS, CS2, Valorant, COD và MOBA, Liên Minh, Dota 2, vân vân. Và các ứng dụng đồ họa là Premiere Pro, Adobe After Effects, Blender 3D Rendering và tất cả các hiệu ứng cái phần mềm đồ họa 3D. Và cái đầu tiên là cái cách mở cái bảng công cụ NVDA Control Panel. Thì các bạn ấn cái chuột phải trên màn hình ở cái desktop. Và các bạn nhìn thấy cái công cụ bảng NVDA Control Panel thì các bạn nhấp chuột vào đây. Và ở đây thì nó hiển thị cái bảng giao diện, cái bảng công cụ ở đây thì các bạn ở cái menu bên trái các bạn chọn cái mục Manager 3D Setting. Và tiếp theo tìm đến cái mục Global Setting ở đây và các bạn nhấp chuột vào đây. Thì các bạn nhìn thấy các cái cài đặt mặc định ngay từ đầu cho toàn bộ ứng dụng. Ở đây là cái Program Setting là tinh chỉnh riêng cho từng mục ứng dụng game. Và bây giờ bắt đầu đi vào chi tiết từng mục trong cái mục tinh chỉnh trong cái mục 3D Setting. Và đầu tiên nó là cái Image Scaling. Image Scaling nó là cái gì? Nó là cái chức năng của nó là upscan cái độ phân giải game và nó tăng cái FPS mà nó vẫn giữ được cái chất lượng hình ảnh đẹp. Và để tối ưu thì các bạn bật cái chế độ nó là on lên. Đấy, các bạn nhìn thì cái bảng và các bạn bật on. Và cái sharpen của nó thì các bạn để từ 30 đến 50%. Ở đây nó là đang được 50% là được rồi. Và các bạn để ý cái mục Overlay Indicator về các bạn tích vào đây. Đấy, để làm gì? Để bật cái kiểm tra cái tính năng nó đang hoạt động. Và dùng khi nào mà khi mà muốn tăng cái FPS mà vẫn giữ cái hình ảnh đẹp. Tóm lại các bạn ấn vào cái mục tích Overlay Indicator lên. Đó, và các bạn ấn OK. Rồi. Và tiếp theo là cái mục Ambient Occlusion. Đó, Occlusion là cái này là gì? Nó là cái hiệu ứng đổ bóng môi trường. Chức năng của nó là nó cải thiện cái hiệu ứng đổ bóng để cái hình ảnh nó chân thực hơn. Và để tối ưu thì các bạn để nguyên về cái chế độ ập vì nó khá tốn tài nguyên. Tiếp theo là cái Anisotropic Filtering. Thì các bạn để cái mục Application Control để cho nó, đây nó là cái tính năng lọc đa hướng, để cho nó cái chức năng của nó là giúp cái texture ở cái góc chéo nó sắc nét hơn. Để tối ưu thì các bạn để nguyên cái Application Control để cho cái game nó tự điều chỉnh. Tiếp theo ở dưới là cái Anti-Aliasing FXAA và Gamma Correction, là cái bảng Gamma Correction ở đây. Đó, thì cái chức năng của nó là cải thiện độ sáng của hiệu ứng khử răng cưa. Thì để tối ưu thì các bạn bật hết on lên để cái giúp cho cái hình ảnh nó sắc nét hơn. Đó. Và ở đây thì nó là cái Anti-Aliasing Mode. Cái công cụ Anti-Aliasing Mode là gì? Nó là cái chức năng cái kiểm soát cái cách mà GPU nó xử lý khử răng cưa. Thì để tối ưu thì các bạn để nguyên cái mục Application Control để nó tự điều chỉnh, nhận diện cái game nó tự điều chỉnh. Và tiếp theo ở đây nó là cái Anti-Aliasing Transparency. Transparency nó là khử răng cưa trong cái vật thể trong suốt. Thì cái chức năng của nó là làm mượt các cái vật thể trong suốt như là lưới hoặc là kính, hiệu ứng nó trong ấy. Đấy. Và để tối ưu thì các bạn để nguyên cái này nó là cái chế độ ập và để cho nó tránh giảm cái hiệu suất cho game. Và tiếp theo ở đây nó là cái Background Application Max Frame Rate. Max Frame Rate. Max Frame Rate nó là cái chức năng giới hạn cái FPS cho cái ứng dụng chạy nền để cho nó tiết kiệm các cái tài nguyên. Thì để tối ưu thì các bạn để cái mục 20 hoặc là 30 FPS. Đây, 20 và 20 hoặc là 30, 20 như này là cái chế độ mặc định, là chế độ nên dùng. Là các bạn tích vào OK. Nếu mà muốn giảm tải cho cái GPU của các bạn nó chạy mượt mà thì các bạn chỉ cần để cho nó chạy 30 FPS. Đó, và OK. Rồi.
Và tiếp theo ở đây nó là cái CUDA GPU. CUDA GPU chức năng của nó là chọn GPU để xử lý cái CUDA. Thì khi các bạn ấn vào đây là nó hiển thị cái mục thì các bạn để cái chế độ on và tích vào cái NVIDIA GeForce GTX Control, nó là 4 hộp công ty đấy. Đấy, đại khái là vậy. Thì nó hiển thị cái card đồ họa của các bạn ở đây. Thì các bạn ấn vào OK để cho nó tận dụng tối đa cái GPU. Và tiếp theo ở đây thì cái mục latency mode. Low latency mode là cái gì? Nó là cái chế độ trễ thấp. Chế độ độ trễ thấp thì cái chức năng của nó là giảm cái độ trễ giữa chuột và bàn phím và màn hình. Thì ở đây thì các bạn nên để cái chế độ ultra, nó tối ưu, là cái tối ưu nhất, là để ultra, nó quan trọng với game FPS. Rồi các bạn để cái chế độ ultra. Và ở đây thì cái mục max frame rate là gì? Max frame rate nó là cái giới hạn FPS. Cái chức năng của nó là đặt giới hạn FPS để giảm giật lắc. Và để tối ưu thì các bạn để chế độ up nếu mà muốn cái FPS nó cao nhất. Ở đây chế độ up của nó là 58 60 FPS đấy, đó nó là 58 FPS. Nó đang mặc định thì các bạn bật tích vào đây và các bạn ấn nút OK, nó là 58 FPS. Để cái chế độ up thì là muốn cái chế độ FPS nó cao nhất, tốt nhất có thể. Và tiếp theo ở đây là cái multi frame sample AA. Sample AA thì cái chức năng của nó là khử răng cưa nâng cao. Thực ra thì cái tính năng này nó cũng không cần thiết, là các bạn để up là tốt nhất. Và cái tiếp theo nó là OpenGL đấy, OpenGL rendering GPU. Đây, rendering GPU. Cái mục auto select ở đây thì các bạn giữa auto select và các bạn thông số của cái card đồ họa ở đây thì các bạn tích vào cái tối ưu, chọn RTX 4060 Ti để nó chọn xử lý trên cái OpenGL đấy, OpenGL đấy, tiếng Anh cho hồi rốt này. Đó, cái này nó khá quan trọng. OpenGL rendering GPU, nó chọn cái GPU để nó xử lý. Tiếp theo ở đây nó là cái mục Power Management Mode. Đấy, Management Mode là cái gì? Nó là cái chế độ quản lý năng lượng. Thì cái chức năng của nó là điều chỉnh cái mức tiêu thụ điện của cái GPU. Thì để cái tối ưu thì các bạn có thể để Prefer Maximum Performance, là cái chế độ hiệu suất cao nhất. Hoặc là các bạn có thể để cái chế độ Normal cũng được, không sao cả. Thực ra thì nếu mà các bạn cần nó chạy chế độ cao nhất thì nó tùy thuộc theo ở cái nguồn, hoặc là cái nguồn cung cấp điện. Thì thường nếu mà như thường tôi thì tôi để cái chế độ Normal, còn có thể là tùy theo, nếu nó để cái chế độ Maximum Performance được. Tiếp theo thì ở đây nó là cái shader cache. Nó là cái bộ nhớ đệm shader. Thì chức năng của nó là lưu cái shader để giảm thời gian tải game. Thì để cái chế độ tối ưu của nó thì các bạn nên để cái Ultimate, chế độ cao nhất. Ultimate là cái độ shader cache, là cái bộ nhớ đệm. Thì và tiếp theo ở đây nó là cái mục texture filtering. Đó, texture filtering và cái quality ở đây. Đó, đó là mấy cái bảng công cụ texture fan ở đây thì các bạn để cái chế độ tối ưu nó là high performance. Để texture ở đây, nó nằm ở đây. Đó, bạn bật on. Đó. Cái mục texture filtering quality thì các bạn để cái mục high performance, nó là cái chất lượng chế độ cao nhất để nó điều chỉnh cái chất lượng texture. Rồi, tiếp theo ở đây nó là cái thread optimization. Rồi, nó là tối ưu hóa đa luồng. Cái chức năng của nó là tận dụng nhiều luồng xử lý của GPU. Thì để tối ưu thì các bạn bật on, hoặc là ở đây thì nó có cái chế độ auto. Thì các bạn nên để cái chế độ auto thì nó tự nó nhận diện, tự nó xử lý, tự động nó xử lý. Và tiếp theo ở đây nó là cái chip buffering.
nó là cái gì? Nó là bộ đệm 3 lớp. Chức năng của nó là giảm giật lắc khi bật cái công cụ V-Sync. Thì để tối ưu thì các bạn cũng không cần thiết dùng, thì các bạn để cái chế độ ập. Và đây là cái Vertical Sync. Vertical Sync là cái gì? Nó là chức năng đồng bộ FPS với tần số quét màn hình. Thì để tối ưu thì các bạn để off. Để off, các bạn để off ở đây. Để off thì trừ khi mà các bạn bị xé hình, hoặc là các bạn cứ để cái mặc định User Body Application Setting là tự nó tinh chỉnh. Và cái tiếp theo đây là cái Virtual Reality Pre-Rendered Frame. Rendered Frame là cái chức năng là giảm độ trễ khi chơi game VR, thì là để cái tối ưu thì các bạn để cái chế độ 1. Và ở đây cái công cụ ở dưới thì nó là cái mục thiết lập ở đây, ập và auto, nó là cái gần cái tinh chỉnh tốt nhất cho cái card đồ họa RTX 4060 Ti của các bạn. Và đây nó là cái hướng dẫn đầy đủ 100% các cái mục trong cái công cụ NVIDIA Control Panel đó. Và khi mà tinh chỉnh xong thì các bạn nhớ ấn vào Apply ở đây để nó lưu lại các cái quá trình mà các bạn đã thiết lập thông số cho cái bảng công cụ Manager 3D Setting NVIDIA RTX 4060 Ti. Và ở đây khi mà các bạn nhấp vào cái mục Config Surround Fix X thì các bạn lưu ý ở đây cái Professor là các bạn có nhiều cái trường hợp mà khi mà các bạn mở lên là nó để cái mục Auto Select là nó không nhận diện cái RTX 4060 Ti của các bạn, là các bạn nhớ phải mở cái công cụ cái mục mà Config Surround Fix X, là các bạn ấn vào cái NVIDIA GeForce RTX 4060 Ti rồi. Và ở đây cái mục trên resolution ở đây là cái thông số và cái độ phân giải và cái màn hình của các bạn ở đây. Thì ở đây thì tôi hay dùng cái mục là UC NVIDIA Color Setting, là dùng cái bảng màu của cái card đồ họa NVIDIA, và tôi ấn Apply. Tiếp theo ở đây là cái Isaac Desktop Color Setting, và các bạn kéo xuống cái mục ở đây. Các bạn nhớ tích vào cái mục Override to Reference Mode. Và ở đây nó có 3 mục này thì tôi hay chọn cái mục số 3 đó. Tiếp theo Rotate Display, đó là cái xoay của cái màn hình đấy đó. Mấy cái này nó không quan trọng lắm. Ở cái mục Isaac Desktop Size and Position thì tôi hay để cái mục Full Screen, đó là cái độ phân giải full màn hình đấy. Ở đây là cái setup multi display, là cái chuyển cái màn hình chính và màn hình phụ. Cái này cũng không quan trọng lắm. Và cái mục ở dưới là cái Isaac Visual Color Setting, thì tôi hay để cái nó nhận diện là cái width, nó sử dụng cái màn hình bảng màu với cái công cụ NVIDIA Setting, và ấn vào Apply đó. Tiếp theo ở đây nó là cái Isaac Visual Image Setting, là cái video về ảnh setting, và cũng như vậy thì tôi để cái Use NVIDIA Setting. Và cái mục bên này thì ở cái mục RTX Video Enhancement thì tôi hay dùng cái mục là Super Resolution, và cái Quality tôi để cái chế độ Auto để cho nó tự nhận diện. Và khi mà tôi đã thiết lập hoàn hảo những cái thông số trên thì tôi sẽ ấn vào Apply. Như vậy là và khi cái nút Apply nó mất đi thì là coi như là mình đã thiết lập toàn bộ tất cả các cái cấu hình setting cái bảng công cụ NVIDIA Control Panel cho cái card đồ họa RTX 3060 Ti 4060 Ti. Như vậy là cái video mà tôi chia sẻ với các bạn
cái cách tối ưu cái bảng công cụ NVIDIA Control Panel cho cái card đồ họa RTX 4060 công ty đến đây là kết thúc. Một lần nữa xin cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.